Xin chào mọi người, mình là Vinh Gia Đen đây. Hôm nay là một ngày vừa buồn vừa vui. Mọi người biết tại sao mình có cảm xúc lẫn lộn như vậy không? Tại vì hôm nay là một ngày cuối cùng mình ở trên hòn đảo Cô Dao Noi này. Sau đó mình tiếp tục một cuộc hành trình mới. Trong video này mình sẽ không lồng tiếng nhiều. Mời mọi người cùng mình dạo quanh hòn đảo thêm một lần nữa, để ngắm nhìn vẻ đẹp của hòn đảo, để giữ lại một chút gì đó gọi là kỷ niệm của chuyến hành trình khám phá những hòn đảo tuyệt đẹp và hoang sơ. Cuối video mình bắt gặp những bé mèo con rất là dễ thương. Mình chạy xe ngang và mình thấy chúng và mình dừng lại. Các bé rất là quấn người. Là một người yêu động vật như tôi thì không thể nào cưỡng lại cái sự dễ thương của chúng. Dường như chúng biết tôi sắp rời hòn đảo. Hình như chúng lại chào tôi đó mọi người có tin không? Thôi tạm biệt các con nghe, chúc các con có một cuộc sống vui vẻ và hạnh phúc trên những hòn đảo này nha.